Đại Việt thần phục cả Đông Nam Á. Khi nhắc đến giai đoạn phong kiến của lịch sử Việt Nam, chúng ta đã được nghe rất nhiều về những cuộc chiến bảo vệ đất nước chống quân xâm lược. Suốt chiều dài lịch sử của mình, đất nước nhỏ bé này đã bao nhiêu lần phải chịu sự đô hộ của gã khổng lồ Trung Hoa, và cũng không biết bao nhiêu lần chúng ta đã quật cường vùng lên đánh đuổi kẻ thù rất mạnh này. Đó là một câu chuyện dài với gã hàng xóm khó chịu phương Bắc. Nhưng còn với những người hàng xóm khác trong khu vực thì sao? Các triều đại phong kiến của Việt Nam giữ vai trò như thế nào so với các nước Đông Nam Á? Có một triều đại huy hoàng trong lịch sử đã khiến cho cả khu vực Đông Nam Á phải thần phục. Đó là nhà nước Đại Việt thế kỷ thứ 15, thời kỳ vua Lê Thánh Tông. Trong lịch sử xâm chiếm và mở mang bờ cõi, vua Lê Thánh Tông đã từng xuất quân tiến đánh Bồn Man và Lang San, nay là Lào, truy đuổi sang cả các nước láng giềng khác. Hãy cùng nhau quay ngược thời gian trở về thời kỳ lịch sử huy hoàng này của nước Đại Việt chúng ta nhé! Đầu tiên, chúng ta xét đến bối cảnh lịch sử lúc bấy giờ. Quan hệ giữa hai bạn láng giềng là nước Đại Việt và Lan San vốn không hề tốt đẹp gì kể từ đầu thế kỷ thứ 14. Đến thế kỷ thứ 15 lại càng tiếp tục trở nên xấu đi. Lan Sang từng mang quân sang đánh phá biên giới Đại Việt, làm cho xung đột giữa hai nước bùng phát. Trong cuốn lịch sử Lào xuất bản năm 1967 của nhà giáo dục học người Thái Lan Manik có viết rằng năm 1478, một viên tướng của Lan Sang bắt được một con voi trắng và đã dâng lên cho nhà vua. Theo quan niệm thời bấy giờ, nhà vua sở hữu được con voi trắng có nghĩa là một điểm lành. Vì vậy, voi trắng được xem là một bảo vật vô giá đối với các nước như là Lan Sang, Xiêm La hay là Miến Điện. Hay tin con voi trắng của nhà vua Lan Sang, nhà vua Đại Việt bèn sai sứ thần sang xin lông voi trắng. Thế tử Lan Sang lúc bấy giờ là Chao Chiêng Lo, vốn ghét nước Đại Việt, nên thay vì tặng lông đuôi của voi trắng, thế tử lại cho phân voi vào chiếc dương rồi gửi cho nhà vua Đại Việt. Điều này đã khiến vua quan nước Đại Việt nổi giận đùng đùng. Cũng trong thời điểm năm 1478, theo Việt Nam Sử Lược thì Bồn Man hay còn gọi là Muang Phu An từ lâu vốn đã thần phục nước Đại Việt. Nhưng tù trưởng là Lư Cầm Công bỗng nhiên liên kết với Lang San đem quân cướp phá châu Quỳ Hợp, nay thuộc tỉnh Nghệ An. Vua Lê Thánh Tông đã quyết định cất quân sang đánh nhằm giữ yên vùng biên cương này và bắt đầu cuộc tiến đánh Lan Sang. Tiến đánh Lang San. Trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư có ghi chép rằng đặc sai thái úy Sùng Quận Công Lê Thọ Vực, Đoan Vũ Hầu Trình Công Lộ, Diên Hà Bá Lê Hy Cát đeo ấn tướng quân, trao cho 20 vạn quân tinh nhuệ, hẹn đến tháng 8 năm nay chia đường tiến quân kể tội đến đánh. Tuy vậy, khi xuất quân, Đại Việt chỉ tập hợp được 18 vạn quân, chia làm 5 cánh tiến đánh. Đã định ngày 28 tháng 7 này, đặc mệnh tướng Tần chia đường tiến đánh. Trinh Tây tướng quân Lê Thọ Vực là tiên phong, đi đường chính chỉ huy các quân, các doanh du kích. Trước, hãy giết tên cháu hiếu của giặc Bôn Man Đế, chặt vây cánh nó, chiếm ngay vùng đất hiểm yếu là xứ Trấn Ninh mà đánh vào lòng giặc. Trinh Di tướng quân Trịnh Công Lộ chỉ huy các doanh quân thố binh từ đường An Tây tiến vào để chiếm giữ Mạn Thượng Lưu. Trấn Lỗ tướng quân Lê Đình Ngạn chỉ huy các doanh quân hoành dã từ đường Ngọc Ma đánh tới để cắt ngăn đường giặc chạy. Du Kỵ phó tướng quân là bọn Lê Lộng đi đường Châu Thuận Mỗi để bóp cổ chẹn lưng. Phó tướng quân là bọn Lê Nhân Hiếu theo lối phủ Thành Đô để đánh chỗ sơ hở. Vậy, từ nguồn sử liệu Đại Việt Sử Ký Toàn Thư có thể thấy được 5 cánh quân Đại Việt tiến đánh Bồn Man và Lang San như sau. Thứ nhất, cánh quân trung tâm do Lê Thọ Vực chỉ huy từ phủ Trà Lân, nay thuộc tỉnh Nghệ An, đánh vào Bồn Man rồi tiến sang Lan Sang. Thứ hai, cánh quân phía Bắc do Trịnh Công Lộ chỉ huy từ phủ An Tây, nay là tỉnh Lai Châu, đánh thẳng vào kinh đô Luông Pha Bang của Lan Sang. Cánh thứ ba là cánh quân phía Nam của Lê Đình Ngạn từ phủ Ngọc Ma thuộc tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh ngày nay, đánh vào Bồn Man rồi tiến sang Lan Sang. Cánh quân thứ tư là cánh quân của Lê Lộng hay Nguyễn Lộng từ Thuận Châu là Sơn La ngày nay, yểm trợ cho cánh quân phía Bắc của Trịnh Công Lộ đánh vào kinh đô Luông Pha Bang của Lan Sang. Và cánh quân cuối cùng là của Lê Nhân Hiếu từ phủ Thành Đô nay thuộc Thanh Hóa tiến đánh Bồn Man rồi sang Lan Sang. Theo sử Lào thì quân của Lang Sang đặt dưới sự chỉ huy của Thái tử Chao Chiang Lo cũng có 20 vạn quân, 2.000 thớt voi cùng với 6 vị dũng tướng là Nora Singh, Nora Narai, Nora Det, Nora Ra, Muen Luang và Phia Quatepa. Ngoài ra, chúa xứ Lan Na phía Bắc Thái Lan cũng đưa quân sang giúp Lan Sang. Quân Đại Việt nhanh chóng vượt qua Bồn Man,
Các cánh quân lần lượt tiến đến Lan Sang và giành được nhiều thắng lợi. Tại chân đồi Po Mung, quân chủ lực Lan Sang chuẩn bị sẵn một trận địa mai phục nhằm đánh chặn quân Đại Việt tiến đến kinh đô. Các cánh quân Đại Việt lần lượt tiến đến đồi Po Mung. Những trận đánh lớn đã diễn ra tại đây và kéo dài trong suốt 3 ngày đêm. Cuối cùng, quân Đại Việt đã chiến thắng, khiến quân Lang Sang phải rút chạy về Na Cao Chao, này là chùa Wat Visun, Luang Prabang, Lào. Quân Đại Việt truy đuổi đến tận nơi. Giao tranh lớn đã diễn ra trên cánh đồng Na Muang Khon và cánh đồng Na Hai Dio. Cuối cùng, quân Đại Việt bao vây và đánh bại quân Lang Sang. Hai tướng Muen Quatepa và Muen Newar tử trận. Nhận thấy tình hình nguy cấp, Lan Sang vội cử hai tướng là Muen Bun và Muen Luan đến cứu viện nhưng cũng bị đánh bại. Các tướng Nora Singh, Nora Narai, Noradet và Norara đều bị bắt sống. Thế tử Chao Chieng Lo bị thương nặng rồi sau đó cũng bị bắt. Vua Lang San lúc bấy giờ là Sayana Chakapat vội vàng cùng hoàng tộc rời bỏ kinh thành chạy đến Chiang Khan của vương quốc Lan Na, nay thuộc tỉnh Loe của Thái Lan. Quân Đại Việt tiến đến chiếm đóng kinh đô Luang Prabang của Lang San. Quân Đại Việt thu giữ được rất nhiều của cải và lương thực ở kinh đô Luang Prabang. Nhờ đó, tiếp tục truy đuổi tàn quân của Lan San đến tận Lan Na tại lưu vực sông Irrawaddy giáp biên giới Miến Điện, rồi thuận đà tiến đánh luôn hai vương quốc Lan Na và Ayutthaya. Sáp nhập Bồn Man, các nước Đông Nam Á thần phục. Đến năm 1479, quân Đại Việt ở Bồn Man vấp phải một sự kháng cự quyết liệt của thủ lĩnh Cầm Công. Vua Lê Thánh Tông sai Lê Niệm thống lĩnh 30 vạn quân tiến đánh Bồn Man. Quân Đại Việt vượt qua các cửa ải, đánh chiếm các thành trì và đập tan hoàn toàn lực lượng của quân Bồn Man. Thủ lĩnh Cầm Công bỏ chạy nhưng không kịp và đã bị tiêu diệt. Vua Lê Thánh Tông cho em của Cầm Công là Cầm Đông làm tuyên úy đại sứ để thu phục Bồn Man. Sau các cuộc chiến này, vua Lê Thánh Tông cho sáp nhập Bồn Man, khiến lãnh thổ Đại Việt được mở rộng. Các nước Đông Nam Á khác như Chiêm Thành, Chân Lạp nay là Campuchia, Lan Sang là Lào ngày nay hay Chiang Mai là Thái Lan ngày nay, Ayutthaya và Java là Indonesia ngày nay phải thần phục theo lịch sử Việt Nam tập 3 của Viện Sử học. Năm 1485, Đại Việt đưa thêm Melaka nay thuộc Malaysia vào danh sách các chư hầu có nghĩa vụ phải cống nạp hàng năm cho Đại Việt. Vậy là trong 7 năm, từ năm 1478 đến năm 1485, với 2 lần xuất quân chinh phạt, Đại Việt đã thần phục được cả Đông Nam Á.